Chào các bạn, chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được cái con Asus FX 505EG nha các bạn. Hiện trạng của con này là máy mất nguồn nha các bạn. Sau khi mình đã tháo cái nắp đít mặt D ra nha các bạn. Đó, đây là cái máy phía trong. Hiện trạng của nó là nó đang bị mất nguồn, và sau khi mình tháo cái mặt D ra nha các bạn, thì mình phát hiện được là cái máy này nó bị chạm 19V nha các bạn. Đó, nó bị chạm 19V. Rồi bây giờ mình sẽ đo nguội cho các bạn xem. Mình phải tháo cái jack pin ra nha các bạn. Đó, mình tháo jack pin ra, sau đó mình sẽ đo nguội cho các bạn xem. Đây, đó, bị sọt hẳn luôn nha các bạn. Sọt hẳn luôn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành tháo cái men ra ngoài nha các bạn. Tháo cái men ra ngoài và mình kiểm tra sửa chữa. Rồi sau khi mình tháo cái men ra ngoài nha các bạn, mình sẽ quan sát xem có cái vị trí nào đó nó bất thường hay không nha các bạn. Sau đó mình sẽ sử dụng tới phương pháp tách chạm nha các bạn. Rồi sau khi mình quan sát cái men này nha các bạn, thì mình không thấy cái hiện tượng gì bất thường hết, cho nên là bắt buộc mình phải cách ly từng khu vực, xem khu vực nào nó bị chạm nha các bạn. Và mình sẽ tách chạm bằng cách là cắt nguồn vào nha các bạn, để tách chạm nó ra. Sau khi mình quan sát thì mình không thấy cái vị trí nào nó bất thường hết. Sọt muốn về không luôn nha các bạn. Tách chạm không biết phát hiện được hay không, hơi bị căng rồi nha các bạn. Rồi mình sẽ hàn sợi dây vào nha các bạn. Tiến hành mình sẽ dùng khoảng 5V hai be nha, mình sẽ cấp vào. Đây cũng là một cái cách làm quen thuộc nha các bạn. Mình xem vị trí nào nó sẽ nóng lên nha các bạn.
thấy nó ấm ấm cái vị trí này nha các bạn. Để mình xem cái bên đây kìa. Khả năng là dám chỗ này lắm. Mình sẽ cách ly vị trí này ra thử nha các bạn. Rồi, mình nghi là cái vị trí cái tụ này nha các bạn. Khả năng là cái tụ này nè. Đây nha các bạn. Đây. Vị trí cái tụ này nè. Bây giờ mình kho cái thử nha các bạn. Thấy mình nghi ngờ cái chỗ này. Rồi mình sẽ tiến hành đo lại nha các bạn. Đấy. Xem coi hết chưa. Còn ta. Wow. Tiếp tục kho tiếp mấy cái tụ này nha các bạn. Xem cái tụ nào căng. Căng dữ ta.
Wow, hết rồi nha các bạn. Đó, như vậy là bị cái tụ vị trí này. Đây mình đo lại nè. Đó, cái tổng trở đã lên này nha các bạn. Ok ha. Đó. Rồi. Đó, như vậy là cái vị trí bìa này nha các bạn, ở cái tụ vị trí này. Đó, mình sẽ đo lại cho các bạn xem. Đó, tổng trở nguồn 19 đã lên cao nha các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ đo cái tụ này. Đó, cái tụ này nó bị sọt nè. Rồi mình sẽ đo cho các bạn xem. Tụ này nha các bạn. Đây. Chính xác luôn. Ok. Đó, như vậy nguyên nhân ở cái men này là do bị cái tụ này nha các bạn. Sau khi mình đã cách ly ra thì cái men đã hết bị sọt nha các bạn. Rồi mình bỏ ra. Rồi mình sẽ đo lại nè. Mình sẽ gắn lại hai cái tụ kia nha các bạn và mình sẽ test cho các bạn xem. Đó, tổng trở đã lên cao nha các bạn. Đó. Rồi mình sẽ gắn lại hai cái tụ đó và mình sẽ ráp vào mình test xem cái men có xuất hình hay không nha các bạn. Rồi tiến hành mình sẽ đặt cái men vào nha các bạn. Đó, và mình sẽ ráp vào và mình mở xem máy có xuất hình hay không nha các bạn. Coi như là mình kết thúc cái ban mất nguồn của cái con Asus này nha các bạn. Rồi máy lên hình nha các bạn. Ok, máy đã lên được chữ Asus. Ok, ok, ok. Rồi ok, ok nha các bạn. Như vậy nguyên nhân ở cái con Asus là do nó bị sọt tụ 19 nha các bạn. Sau khi mình đã xử lý thì cái men đã hoạt động và máy đã lên hình nha các bạn. Rồi video chia sẻ của mình đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.